Em Anh mình cũng có một căn nhà gỗ, gỗ sao, lợp ngói, bảy gian hai lồi, nó rơi vào tám gian, rộng nó là 8 mét rưỡi. Đấy. Rộng 8 mét rưỡi, dài là 32 mét. Tổng diện tích đó là nó rơi vào khoảng tầm 272 mét vuông. Đấy. Toàn bộ là gỗ sao, à lộn, gỗ dầu. Căn này hơn 2 tỷ. Thanh thang quý vị.